Most of Americans, when you say Vietnam, they only think of a war. When you get in that situation, you have to demonize your enemy. You can't think of him as a young family man with a wife and a child. And you think of him as a gook. He's a gook. And if you don't kill him, he's going to kill you. Ký ức thì nói chung công là người Việt Nam không bất kỳ ai không quên được. Condoc footage finds an immediate use and fills an imperative need. It provides a film link between the Air Staff planner in the Pentagon and the combat operation in Southeast Asia. It also serves... Más de 40 años después del final de la guerra, las imágenes de Vietnam se siguen recordando. Fue la primera guerra televisada para el mundo. Para mí, y como para todos aquellos que no habíamos nacido, Vietnam es en cambio la guerra de Hollywood. Un conflicto retratado en centenares de películas del que solo conocemos un bando. Llego a Vietnam para saber qué ha sucedido con la otra parte. Un país donde la economía y las desigualdades crecen y donde muchos excombatientes como Hung necesitan la ayuda del Estado para salir adelante. Chứ giờ điều kiện nào mà để mình vươn lên. Khi mà chú rách cánh tay này rồi đó, khi về đời thường là chú bị rách cánh tay này. Ba chục rồi làm gấp cho chú nghe. Thì gia đình kiểu như chuyện làm ăn đầu tiên là khi vất vả lắm. Chú như vậy là chú là tên của chú là Nguyễn Hữu Hùng. Chú phải rửa, khó chứ khó ghê lắm, mình giờ không biết. Có chứ làm khó, trời hôm qua con vô con thấy cảnh đứa là con thấy nè, cái thực tế trên chán bót đó là. Cái cũ chưa ba? Được đó, để đó ba. Cái đến khi như vậy là năm 2005 là vợ bị lên cơn tê biến qua đời thì lúc đó không còn cái gì để mà sống nữa, không chán sống đâu. Muốn như vậy là nó thực là muốn kiếm một cái gì đó là để như vậy là mình đi luôn trước cha đi, để lại hai đứa con như thế làm sao mà chịu nổi. Người ta rất hòa đồng, họ rất thương. Chứ cái con nhỏ, cái con mà đi đó, chứ không có gì hết. Nhưng có cái mình cũng tự xấu hổ mình. Hung vive en una pequeña aldea cercana a la ciudad de Da Nang, una zona muy castigada por una guerra que pocos olvidan. Cái câu này là của Bác Hồ, của Bác Hồ đưa ra trong bản Đông Tuyên ngôn độc lập là Bác Hồ mới đưa ra cái bản này là không có gì quý hơn độc lập tự do là của Hồ Chí Minh. Nên chỉ là một đất nước đó là hòa bình. Đây. Cũng đánh đổ thôi. Nên chỉ là cái từ cái như vậy là yêu nước, cái lời kêu gọi của Đảng, mà nhất là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Cô trầu mừng vui sướng lắm chứ, tự hồ dân đất nước giải phóng hoàn toàn là quá phấn khởi, cho nên lại
Mấy ông anh này. Bằng ngọ này, cái này bằng ngọ bằng cái này là cái thang đầu này này. And do you have any picture of you during the war? Like... Thường vậy hồi nó có ai có ảnh. Ai có ảnh thôi chứ mà. Vợ này. Vâng. Bằng đứa con sinh ra là con này. Nhưng mà con này là sinh ra chuẩn bị này, con này bị tật, con ngồi đó đây này. Nhưng mà đến bây giờ mà nói là thủ tướng mình là qua Mỹ nói rồi. Dạ vâng. Góp lại quá khứ, hướng tới tương lai. Vâng. Cái lỗi thì rõ ràng cái lỗi rồi cho ra không đổ được, đang không phải đổ được, chứ không có đổ lỗi. Là vì rằng ổng cách Việt Nam mấy ngàn đến hơn nữa trái đất. Years ago, I went to Vietnam to stop communism and to bring democracy to the people of South Vietnam. My name is David E. Clark. In 1966, when I joined the Marine Corps, I was 17 years old. My father was in the Army, but I joined the Marine Corps. I was only in the Da Nang area. It was hotter than I thought it was. It was dustier than I thought it was. It was smellier than what I thought it was. And you know, there were times when I did not hesitate to put that gun right in front of any Vietnamese man, woman, or child. I'd put it right in their face, and I would see the fear in their face. And I felt that if they feared me, my chances of going home were much better. And I still remember that look of fear that I put in these people's face. Hồi chưa đi bộ đội á, lúc đó là coi như là mỗi lần như vậy là hai bên đánh nhau là bom trên đầu đánh trên đầu cô, thỏ xuống đây, ôi trời, lúc đó xoắn đó chứ. We were fighting Viet Cong. These guys were farmers in the daytime, and then at night they'd start shooting. Như sao mình biết rồi, biết nó lên á là hết xe bơm. Aircraft are poised to swoop down and rake Viet Cong troop concentration. Reporters were in the thick of the fight. Spotting his quarry, he marked the area for fighter aircraft to follow through. You know, the first 3 months I was in country in 1968, you're just scared of everything. Every time there's a pop, you know, you're ducking in there. As the cutting edge of air power smashes into the thickest of Viet Cong strength. Bây giờ thì mình luôn đó, muốn đi cấp cao, không đánh là đuổi. Mình chạy tới cái hố bơm này mình núp này, hố bơm nổ rồi nên mình núp lẫn chạy nữa. Bán lên dưới này đạt, thấy bán lên là coi như là hậu nó lộn cái hầm đây này. Có gì gia đình chút rút hết chứ nó có nhiều gia đình chết cả bằng hố bơm rồi chết trơn mà, rất nhiều chứ. Sợ chứ không sợ chứ không sợ. Lúc mình ở nhỏ là sợ chết chứ. Occurred on July 25th, when Lima Company, 3rd Marines, brought its way to the support of India Company, trapped on a mountaintop by superior enemy forces. You know, and I never knew the objectives, okay? I was just another Marine. I just followed. They said, we're going here. Most of the time, I did not have any idea where I was at.
I didn't know what day it was. I didn't hardly even know what month it was. La campaña aérea estadounidense lanzó durante la guerra de Vietnam más de 7 millones de toneladas de bombas, casi el triple que los aliados durante la Segunda Guerra Mundial. El objetivo de esta guerra era frenar el conocido como efecto dominó en Indochina, evitar que un posible Vietnam comunista arrastrase a los países de su entorno a un mismo sistema político. Como consecuencia, murieron alrededor de 58.000 estadounidenses y más de 1 millón de vietnamitas. Cerca de 10 años de intervención que generaron el rechazo de la opinión pública americana. Una guerra que ya se sabía imposible de ganar, pero que las administraciones presidenciales estadounidenses alargaron convirtiéndola en objeto electoralista. David, como otros muchos veteranos de guerra, lleva años enfrentándose a los fantasmas de Vietnam. When I first come back from Vietnam, they asked me how many babies did I kill. We were not welcomed home. We were baby killers. That's all we were. I swear to God, I heard choppers, I heard F-4s, and I had nightmares. PTSD, post-traumatic stress disorder. Right there. Right there. Right there. Right there. Drugs and alcohol wasn't my problem. Drugs and alcohol was the solution to my problem. It was 30 years ago I went to Vietnam. And this feeling of sorrow, guilt, remorse, sad, angry, just all in one came over me. And it was a terrible feeling. It was a terrible feeling. And it didn't go away. When I'm in the United States, the Vietnam War haunts me every day and every night. But when I'm in Vietnam, the American war has been over for 45 years. And I find Vietnam is at peace, and I find peace in Vietnam. Cuando David regresó por primera vez a Vietnam, aún le aterrorizaba el país. Tras varios viajes se dio cuenta de que volver le permitía lidiar con el remordimiento y la culpa. Ahora lleva casi 6 años viviendo en Vietnam y ha formado incluso una familia. May you tell us which was your first thought when you came here? When I first came here, all I wanted to do was get out of here alive. Now I come back here to live the rest of my life. I said, you know what? I'm going to die in Vietnam, but it's going to be my choosing. And it's going to be one here. So I'm going to die here. You know, today I get to go around. I try to wear a white shirt or a nice shirt. Go up to some Vietnamese and say, Xin chào, tôi rất khỏe, khỏe không? And all it does is put a smile on their face. And so every time, that's my way of making amends to the Vietnamese people. And I often realize that that's a lot of the culture of the Vietnamese people. You're only responsible for what's in front of you. Set the past aside. You're only responsible for what's in front of you. It was war. There was many atrocities in the war.
El aeropuerto de Da Nang fue, sin saberlo, el epicentro de otra de las atrocidades de la guerra. Desde esta base aérea norteamericana salían más de 2.500 vuelos al día y se almacenaban toneladas de suministros. Entre ellos, miles de barriles del herbicida posteriormente conocido como agente naranja, un defoliante que todavía envenena Vietnam. Más de 40 millones de litros de agente naranja se vertieron sobre los bosques vietnamitas. Este herbicida fabricado por Monsanto y Dow Chemical resultó altamente tóxico para los humanos. Afectó a millones de vietnamitas, atacando a varias generaciones. Sus dioxinas permanecen todavía en el agua y en la tierra. Hồi xưa chú cũng làm nông. Dạ vâng. Cách đây 4 năm là chú làm ruộng đây này, đó, ruộng họ làm này. Dạ. Là mòn phân này giải này. Dạ. Đây là giải này. Mà mòn ở trong người đây này. Dạ vâng. Đó không? Đó, cái đồng nó như thế này. Là như cái vùng này á, là ở đây á, là vùng trước đây là cầu an ninh. Nhưng mà vùng cách đây như vậy, cỡ như vậy là 3 cây số đến sân bay. Là hắn nhiễm cho đến như vậy là nhiều đời sau. Nhiều đời sau. Một tháng là lấy lần đi lấy lần. Dạ, 1 tháng rồi. Đo rồi ạ. Đo thuốc đây. Đây là tăng tăng. Đưa thuốc. Sơ khám bệnh đây. Từ 2002 thì lúc đó thì cũng không có chi mà ngạc nhiên hết. Đứa thì điếc, đứa thì này nọ. Rất lâu. Cái chất độc này á. Nên như vừa rồi Mỹ có như vậy là tẩy độc. Đây có nó này. Dạ vâng. Màu đỏ này. When I was here, I had no idea about Agent Orange. I heard that they were spraying some defoliant, and then it wasn't until many years later that I realized that these were causing birth defects. Xin chào. I started becoming aware because of the veterans, of the American veterans organizations that I used to belong to, where some of the children were having birth defects, and they traced it back to this Agent Orange. When I become involved with the Veterans for Peace, I had the opportunity to be in some fundraising activities that would help these facilities to do their work in to providing substance for the victims of Agent Orange. Well, I want Rich in here too. Okay. Cánceres, linfomas, problemas nerviosos o malformaciones son algunas de las secuelas del agente naranja. Una pesadilla que persigue a generaciones que ni siquiera vivieron durante el conflicto. En Vietnam han nacido más de 500.000 niños con deformidades asociadas a esta toxina. Estas son las verdaderas consecuencias de una guerra que duró casi 20 años y donde se usaron todo tipo de armas químicas.
Además de los hospitales, existen centros como este, de la Asociación de Víctimas de la Gente Naranja, donde atienden a niños que requieren atención médica. Hello. Xin chào Hùng. Tôi tên là David. And tên là ông Rick. Rich. David Rich. Mr. Home daughters are used to be patients here. Now he's taking care of them at house. Nói kêu có một đứa con vào. Dạ. Kêu nói như này là có một đứa con bị bệnh hay gì nữa. Vâng. Đúng rồi. And David volunteers here as a volunteer to help those kids. Chú David ở đây là tình nguyện viên ở trung tâm này, là luôn luôn đến là giúp đỡ cho trẻ em Đây. ở đây. Cháu đây này. Đây là tên của chú ạ. Ok. Thank you. Đó là con gái à? Con gái đây này. Gái đây này, gái hai đứa bị bệnh đây này. Gái đây. Móng tay, bây giờ ai chăm sóc? Tôi có anh tay. Nên lên đây trung tâm coi như là chăm sóc hết. Mà tôi mơ xong là cái mấy nhà trà trợ giao trung tâm để tôi gửi hai đứa con này. Chứ trừ tôi nắm. Khổ ghê gớm lắm. Sinh ra đứa đó thì bị chất độc cho con. Một đứa là coi như đoan học như vậy bị tâm thần. Ngủ mà gặp chiên buồn ngủ mà gặp chiên manh là có cái ẻm mô đó hả? Chứ giờ nó cười thì cười ra nước mắt. Còn người chị với người anh với lại thằng em mà chị đến nổi ra lấy vợ nha. Việt Nam á, là trải qua như vậy là 3 cuộc chiến tranh. Chứ còn như giờ bình thì bình thường không sợ chứ. Vừa thấy vững lắm, vừa thấy không sợ. Mà mới đây mới tính ra là 43 hay 45 năm. Phải không? 45 hay 43 năm. Đấy, nhưng mà Mỹ có công bèn không? Vì anh gây ra chiến tranh là hậu quả chiến tranh, anh phải chịu trách nhiệm. Nhưng mà họ không chịu trách nhiệm là họ không công bằng. Chứ phải gì mà như chất độc dioxin nha, anh gieo xuống, giờ anh không gánh. Thì đó là có công bằng không? Không công bằng. Tôi làm nước uống. Cái nhìn thấy những người đó là chú thấy là nó vẫn còn dai dẳng. Là vì nó còn nằm ở trong lòng đất á. Những cái nơi tập trung thì họ còn hái được, chứ còn bây giờ mà nhìn thấy các cháu sinh ra đó là mình đứt ruột chứ. Vì mình nằm trong cái hoàn cảnh đó, rất đứt ruột. Kiểu như chiến tranh nên thấy sợ chiến tranh, sợ ở đó. Mà nó cơm ăn nghe, đấy, cơm ăn ấy.